nhà là một trong những cột mốc quan trọng trong cuộc đời mỗi người, thế nên luôn phải dựa vào yếu tố phong thủy để chọn thời điểm sao cho mọi việc suôn sẻ, thu hút được vận may. Trong video ngày hôm nay chúng tôi sẽ giải đáp câu hỏi tuổi Bính Dần 1986 làm nhà, mua nhà năm nào được cho là mang lại nhiều may mắn, tài lộc và bình an cho gia đình. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi thông tin chi tiết. Gia chủ tuổi Bính Dần 1986 có năm sinh dương lịch từ ngày 9 tháng 2 năm 1986 đến ngày 28 tháng 1 năm 1987. Mệnh hỏa, lưu trung hỏa tức lửa trong lò. Trong phong thủy nhà ở, việc xem tuổi trước khi làm nhà là một việc làm cực kỳ quan trọng. Bởi mỗi con người sẽ có những vận hạn tương ứng với các năm khác nhau. Nếu không may gia chủ làm nhà phạm vào những năm tam tai, kim lâu, hoang ốc thì sẽ rất xấu. Chính vì vậy nếu gia chủ chọn được năm làm nhà, mua nhà hợp tuổi sẽ mang lại may mắn thuận lợi. Những vận hạn cần tránh khi làm nhà được chúng tôi tóm tắt như sau. Tam tai là 3 năm liên tiếp gặp hạn, xây nhà vào năm tam tai có thể gặp nhiều bất trắc, khó khăn, ảnh hưởng đến sức khỏe, tài lộc và vận mệnh của gia chủ. Hạn hoang ốc là một trong những hạn mà người Việt Nam thường kiêng kỵ khi xây nhà, sửa nhà hay mua nhà. Hoang ốc là ngôi nhà hoang vắng, không có người ở. Nếu gia chủ phạm phải hạn hoang ốc khi xây nhà sẽ gặp phải những điều không may mắn về sức khỏe, tài lộc và công danh. Đối với hạn kim lâu là một quan niệm trong văn hóa dân gian Việt Nam, được cho là mang lại những điều không may mắn cho những người phạm phải trong những năm nhất định. Theo quan niệm này, những người phạm vào hạn kim lâu có thể gặp phải những khó khăn, trắc trở trong cuộc sống, đặc biệt là trong hôn nhân, gia đạo và sự nghiệp. Bên cạnh đó trước khi muốn khởi công động thổ làm nhà, gia chủ cần chọn ngày giờ đẹp để giúp cho công trình được bền vững với thời gian, tránh đi những điều rủi ro bất hạnh, xui xẻo cho gia chủ. Trong trường hợp gia chủ không thể thay đổi lịch trình xây dựng vì các vấn đề khách quan, bạn có thể xem xét việc mượn tuổi làm nhà để hóa giải các vận hạn và các điều không may. Mượn tuổi tức gia chủ sẽ nhờ một người khác có tuổi hợp với năm xây dựng, đứng ra thực hiện các nghi lễ quan trọng trong quá trình xây nhà thay mặt mình. Vậy gia chủ Bính Dần làm nhà, mua nhà năm nào được thuận lợi? 1. Gia chủ Bính Dần 1986 khởi công năm Ất Tỵ 2025 mệnh hỏa. Trong năm 2025, gia chủ có thể tiến hành xây dựng, sửa chữa nhà cửa vì tuổi của gia chủ không phạm tam tai, kim lâu, hoang ốc nên không cần mượn tuổi. 2. Gia chủ Bính Dần 1986 khởi công năm Bính Ngọ 2026 mệnh thủy. Trong năm 2026, gia chủ phạm hạn hoang ốc, quý bạn không nên tiến hành xây dựng làm nhà hoặc mua nhà, mà nên đợi năm khác hoặc tiến hành thủ tục mượn tuổi. Một số tuổi phù hợp để mượn trong năm 2026 bao gồm: Bính Ngọ 1966 mệnh thủy, Mậu Thân 1968 mệnh thổ, Kỷ Dậu 1969 mệnh thổ, Mậu Ngọ 1978 mệnh hỏa, Giáp Tý 1984 mệnh kim. 3. Gia chủ Bính Dần 1986 khởi công năm Đinh Mùi 2027 mệnh thủy. Trong năm 2027, gia chủ phạm hạn kim lâu và hoang ốc, quý bạn không nên tiến hành xây dựng làm nhà hoặc mua nhà, mà nên đợi năm khác hoặc tiến hành thủ tục mượn tuổi. Một số tuổi phù hợp để mượn trong năm 2027 bao gồm: Kỷ Dậu 1969 mệnh thổ, Canh Tuất 1970 mệnh kim, Bính Thìn 1976 mệnh thổ, Ất Sửu 1985 mệnh kim, Mậu Thìn 1988 mệnh mộc. 4. Gia chủ Bính Dần 1986 khởi công năm Mậu Thân 2028 mệnh thổ. Trong năm 2028, gia chủ phạm hạn tam tai, quý bạn không nên tiến hành xây dựng làm nhà hoặc mua nhà, mà nên đợi năm khác hoặc tiến hành thủ tục mượn tuổi. Một số tuổi phù hợp để mượn trong năm 2028 bao gồm: Mậu Thân 1968 mệnh thổ, Tân Hợi 1971 mệnh kim, Đinh Tỵ 1977 mệnh thổ, Canh Thân 1980 mệnh mộc, Kỷ Tỵ 1989 mệnh mộc. 5. Gia chủ Bính Dần 1986 khởi công năm Kỷ Dậu 2029 mệnh thổ. Trong năm 2029, gia chủ phạm hạn tam tai và kim lâu, quý bạn không nên tiến hành xây dựng làm nhà hoặc mua nhà, mà nên đợi năm khác hoặc tiến hành thủ tục mượn tuổi. Một số tuổi phù hợp để mượn trong năm 2029 bao gồm:
Kỷ Dậu 1969 mệnh Thổ. Tân Hợi 1971 mệnh Kim. Nhâm Tý 1972 mệnh Mộc. Tân Dậu 1981 mệnh Mộc. Đinh Mão 1987 mệnh Hỏa. 6. Gia chủ Bính Dần 1986 khởi công năm Canh Tuất 2030 mệnh Kim. Trong năm 2030, gia chủ phạm hạn tam tai và hoang ốc, quý bạn không nên tiến hành xây dựng làm nhà hoặc mua nhà, mà nên đợi năm khác hoặc tiến hành thủ tục mượn tuổi. Một số tuổi phù hợp để mượn trong năm 2030 bao gồm: Nhâm Tý 1972 mệnh Mộc. Quý Sửu 1973 mệnh Mộc. Kỷ Mùi 1979 mệnh Hỏa. Mậu Thìn 1988 mệnh Mộc. Tân Mùi 1991 mệnh Thổ. Như vậy trong 6 năm liên tiếp từ năm 2025 đến 2030, gia chủ canh thân có thể xem xét xây nhà vào năm Ất Tỵ 2025 do không phạm phải vận hạn nào. Các năm xây nhà tốt nhất cho quý bạn gồm năm Giáp Dần 2034 và năm Đinh Tỵ 2037. Trong trường hợp gia chủ không thể thay đổi lịch trình xây dựng vì các vấn đề khách quan, bạn có thể xem xét việc mượn tuổi làm nhà để hóa giải các vận hạn, điều không may. Một số lưu ý trong quá trình mượn tuổi như sau. Nên mượn tuổi những người đứng tuổi, thọ, phúc lộc dồi dào, con cháu đông đúc là tốt nhất. Không mượn tuổi của người đang có tăng gia và hạn tam tai, kim lâu, hoang ốc, thái tuế bởi có thể mang đến năng lượng xấu, khiến quá trình xây dựng gặp khó khăn. Nên lựa chọn nam giới để mượn tuổi xây nhà và tốt nhất là người này lớn tuổi hơn chủ nhà. Không mượn tuổi của người cho hai người mượn cùng lúc bởi có thể gây ảnh hưởng xấu đến cả hai người mượn tuổi. Người được mượn tuổi cần có sức khỏe tốt để có thể hoàn thành những thủ tục cần thiết trong suốt thời gian xây nhà. Không được phép mượn tuổi làm nhà khi chỉ sửa soạn lại nhà cũ. Chỉ mượn tuổi khi khởi công xây dựng nhà mới. Nếu như chỉ sửa chữa, dọn dẹp lại nhà cửa mà không động chạm gì đến đất đai thì gia chủ chỉ cần chọn ngày tháng tốt lành để tiến hành. Nếu như sửa nhà mà động đến đất thì phải làm lễ để dâng lên thần linh. Bên cạnh việc chọn năm xây nhà hợp tuổi, gia chủ Bính Dần 1986 nên lưu ý thêm các vấn đề sau. Ngoài vấn đề tuổi 1986 làm nhà năm nào đẹp nhất thì các bạn cũng nên quan tâm đến màu sắc của căn nhà. Theo thuyết ngũ hành, người sinh năm 1986 thuộc mệnh Hỏa, nạp âm lưu trung hỏa. Khi chọn màu sơn nhà, gia chủ tuổi Bính Dần nên chọn các màu sơn hợp phong thủy sau. Chọn màu sơn hợp mệnh Hỏa, màu bản mệnh của mệnh Hỏa là đỏ, cam, hồng, tím. Đây là những màu sắc mang đến sự may mắn, tài lộc và sức sống dồi dào cho gia chủ. Chọn màu sơn tương sinh, màu tương sinh với mệnh Hỏa là màu xanh lá cây của mệnh Mộc. Mộc sinh hỏa nên việc sử dụng màu xanh lá cây trong nhà sẽ giúp gia chủ gặp nhiều thuận lợi, phát triển trong công việc và cuộc sống. Tránh chọn màu sơn tương khắc, màu tương khắc với mệnh Hỏa là màu đen, xanh dương của mệnh Thủy. Thủy khắc hỏa nên việc sử dụng những màu sắc này trong nhà sẽ gây ảnh hưởng xấu đến vận khí của gia chủ, khiến gia đình dễ gặp phải những điều xui xẻo. Ngoài ra, khi chọn màu sơn nhà, gia chủ cũng cần lưu ý đến hướng nhà, hướng cửa, ánh sáng tự nhiên, để đảm bảo ngôi nhà được hài hòa, cân bằng và mang đến nhiều vận khí tốt lành. Bên trên là thông tin tổng quan nhằm giải đáp câu hỏi tuổi Bính Dần 1986 làm nhà, mua nhà sẽ mang lại nhiều may mắn, tài lộc cho gia chủ. Hy vọng những thông tin trên hữu ích với quý bạn nhằm đón lành tránh dữ. Đừng quên like và đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video của chúng tôi nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.